Okay, so welcome to another video by Johnny. So this video is actually a review lesson for IMAT exam. And Miss Han is basically here, and I already gave her the videos to prepare for the topics of IMAT. So we are gonna do biology and chemistry a lot, but for math and what's it called? For math and physics, it's way better to just do the exercises themselves, you know, and we will get all these terms and definition and things like that. Ok, cho nên là mình chỉ làm có một cái sinh với lại hóa là nhiều thôi. Mấy cái phần còn lại này nên là làm bài tập nhiều thì mình sẽ nhớ được thôi à. I mean, that's what I would do. Okay, so first thing first lesson, I ask you to do chemistry, constitution matter, law of perfect gases, atomic structures, and then periodic table of elements, and then all these things here, right? Yes. Okay, so I trust that you have successfully have enough time to review these things. Okay, please present the first topic. Do you need time to prepare for it? No, I will just do it. Okay, please. So I'm gonna talk about the constitution of matter, the state of aggregation of matter. So the matter present in the nature In nature không có đờ nha. Thiên nhiên chứ không phải là chiếc thiên nhiên, cái thiên nhiên nó mạo từ đờ đằng trước. Yeah. So matter that is present in nature. In nature, in three different states. That is solid, liquid, and gas. Solid is a fixed shape and volume, while the liquid is fixed volume, but its shape conforms to the containers. And gas has no weight or no certain volume. They just adjust in both cases the container. Yes, they take the volume of the container. Very good. Yeah, and how to distinguish the three different states of aggregation. So we base on the shape and the value, and the shape and the value depend on the constitution particles, những cái hạt cấu thành và the relative ordering, cái trật tự của chúng nó thầy. Say again. The constitution of the constitution particles and the relative ordering. The relative ordering? What do you mean? Trật tự hả? Yeah, cái shape và cái volume nó sẽ phụ thuộc vào những cái hạt cấu thành của nó với lại chính xác, yeah. Cái trật tự tương đối của nó. And it also depends on like how they are arranged. Yeah. How they are arranged. Trật tự cấu thành. Or constitute, how they are constituted, or how they are made. Okay, let's make it simple, okay? Don't use too complex words now. Yeah. Okay, so next one, please. Heterogeneous and homogeneous system. So homogeneous is a clear solution. When you look at them, you don't see distinguishable part. For example, salt water, air, you don't see the visible part in there. And for heterogeneous, you can see like two distinguishable part, like oil and water. So the water is more dense, and they are in the bottom, and the oil is lighter. Oil, y ngắn L đọc là sao? I với L là oil, thì là cái chữ dầu có đọc là oil. Oil. Yeah, oil. One thing I noticed here is the density and the pressure in homogeneous is uniform. Like it don't change. While the heterogeneous, they are different. Okay,
one thing to know that hetero is different, homo is the same. So homogeneous system, basically they mix together very well, and it's hard to separate them. Okay, hệ mà nó homogeneous là nó đồng nhất hết, nó hòa tan được với nhau và khó mà tách nó ra. But heterogeneous system does not exactly mix together. At first, they might seem to mix, but after some time, they separate out, you know. Sau một khoảng thời gian, nó sẽ tách ra, like for example, sand and water, or oil and water, for example. Nó là cái hệ heterogeneous. Wow. Okay, next one, please. So the compounds and elements. Cái này em sẽ mà đến mạng ở đây, cho nên là có một số cái khái niệm khác mà em biết có cần thiết phải giải thích không, ví dụ như physical change hay là chemical change. Sure, you should talk about physical changes. Mấy cái sự thay đổi về lý, ví dụ như là thay đổi về thể chất của nó, like from state changes. For example, from solid to liquid, what do you call it? Yeah. Biến từ thể rắn thành lỏng nó mình gọi là gì? Solid to liquid. Từ bay hơi. No. Solid to liquid. Từ rắn thành lỏng. Nó là sự melting, sự tan chảy thôi. And basically from liquid back to solid, it is solidification, sự đặt lại. Sự đặt lại, đông đặc lại, hoặc là người ta còn gọi là freezing. Cái sự mà đông thành đá, freezing or solidification. And from liquid to a gas, what do we call it? Evaporation. Thực sự cũng cần phải biết điều này luôn. Evaporation, sự bay hơi, bốc hơi. And when you have gas to liquid, nó gọi là sự trùng tụ lại. We call it condensation. Sự trùng tụ, sự trùng ngưng. Okay, but also what would happen if it doesn't have to go through the liquid phase? Nếu mà không phải đi qua cái pha mà liquid, mà nó đi thẳng từ solid lên gas luôn, nó cũng có tên gọi riêng nữa. Like from solid to gas immediately without having to go through the liquid phase. It's solid to gas. We called it sự thăng hoa, sublimation. Sự thăng hoa. And the opposite from gas to solid, we call it deposition. Cái sự đặt vào, cái sự giống như là nó động lại, nó đặt vào, deposition, đặt vào, deposition. Okay, there are 6 of them, right? Yeah, 6 of them. Okay, these are the state changes. Và mỗi một cái lần thay đổi thể như thế này nó cần một cái lượng năng lượng khá là lớn để mà đổi thể. It's called latent heat. Cái này bên lý nè, this is the part in physics, you know, it's called latent heat. Cái năng lượng cần thiết để mà nó đổi từ cái thể này tới thể khác, nhưng mà cái lúc đó cái nhiệt độ nó không thay đổi nha. Like ví dụ như là từ đá thành ra nước lỏng đi, thì cái 0 độ C lúc đó nhiệt độ nó không thay đổi, nhưng mà nó tốn khoảng một thời gian và một lượng năng lượng thì nó mới đổi thể được, để nó phá hủy cái liên kết hydrogen của nó. Like for example, when ice at 0 degrees Celsius, they change to liquid water. Also at 0 degrees Celsius, it needs a certain amount of heat energy. That is called latent heat of evaporation, I think. No, latent heat of melting.
maybe. Nó có một cái từ chuyên biệt hơn á. Anyway, when liquid water becomes a gas, you need a lot of energy to break the hydrogen bonds. Để phá hủy liên kết hydro. To break the hydrogen bonds between the water molecules. So, at 100 degrees Celsius, around that, you need to let it become a gas, and you need a lot of energy. That is called latent heat of evaporation. Nó gọi là latent heat thôi, nhưng mà do bốc hơi. Yeah. Okay, so next one, please. Cậu con nói có cái Sorry? So things like substance changing from one phase to another is called physical change. And if we make an entirely new substance with new chemical bond, it's called chemical change. And a poor substance is one that can be separated into other material by any physical process, like water. We boil or freeze it, and the element, an element cannot be broken down into smaller parts by physical or chemical means. Well, actually, we can do that now, but it requires a lot of energy and a lot of money. Yeah. A lot of effort as well. Yeah. So but in the scope of chemistry, let's say that they cannot be broken down, okay? Yeah. Cái compound là hợp chất, còn cái element là cái nguyên tố. Yeah, nguyên tố. Thì cái water is not an element, is a compound. Compound, it's a compound, nhấn âm đầu nha. It's a compound. Compound. Is made up of two or more elements. In here is the oxygen and hydrogen. One oxygen and two hydrogen, right? Yeah. Okay. Còn cái ideal gas laws thì khí lý tưởng. Yeah. Về bằng NRT. P pressure times volume equal to the moles of gas, số mol của gas, the moles of gas times the ideal gas constant, hằng số khí lý tưởng, times the ideal gas constant R, and times temperature in Kelvin, okay, độ Kelvin nha, độ K, and temperature in Kelvin. The pressure can be in Pascal, in ATM, atmosphere, or can be in bar or millimeter mercury, millimeter thủy ngân, or can be anything. But it will affect the ideal gas constant. Cái ideal gas constant R nó phụ thuộc vào cái đơn vị tính của mấy cái khác. Yeah. The volume needs to be in cubic decimeter. DM3 cubic decimeter. It means liter, okay? And number of moles is of course moles. Số mol thì đương nhiên là mol, right? Wow. Okay, so is there anything really called an ideal gas or a perfect gas? Có cái gì nó thật sự gọi là khí lý tưởng không? Yeah. Cái nó có cái sự kết hợp của Avogadro law đây. Yes. Nó có mấy cái law lận, nó hợp lại thành cái law of perfect gases. There are at least like 3 different laws. Đẳng áp, đẳng tích, đẳng nhiệt, rồi sau đó mới là cái Avogadro law nữa. So basically we have isobaric law, nó gọi là định luật đẳng áp. Isothermic law, định luật đẳng nhiệt, therm là nhiệt độ, and then áp nhiệt độ. Còn như năm ta quyến tê rồi.
Đẳng tích hả? Isovolemic. Volemic hay là volemic nhỉ? Moment. Let me check. Hay có cái định luật của Boiler-Charge. Yes, I know that. Nhưng mà mình thật sự không cần phải nhớ tên mấy ông đó đâu thì. Why do we have to do this one? Okay. Then what do we have here? Isovolumetric. No. Okay, isovolumetric, I think. Why I cannot move this thing? Okay, got it. It's called volumetric, isovolumetric law. Định luật đẳng áp, đẳng tích. Well, you can use the name of those people, but I don't remember exactly who's responsible for who, for what, you know. And then Avogadro law. Okay, you can say Charles law, Gay-Lussac law, and then what's another name? Anyway, please continue. Don't let me stop you. Yes. Là xong cái nó nói về cái idle gas law là như vậy được không thầy? Well, you need to say something that about those law. Giải thích mấy cái law đó, xong rồi giải thích là cái tại sao lại ra khí lý tưởng. Why we need to have perfect ideal gas law. It is to make calculation easier, okay? Làm cho cái chuyện tính toán nó dễ dàng hơn thôi. But in reality, there's nothing called a perfect gas, okay? Chẳng có cái khí nào nó gọi là khí lý tưởng cả. Because every gas will behave differently depending on their polar or non-polar or the ability to form hydrogen bonds or something like that, or mass, tùy thuộc vào nhiều thứ. Nó có tạo thành liên kết hetero hay không, độ phân cực của cái phân tử khí như thế nào, khối lượng, sự độ lớn của phân tử khí đó như thế nào, độ compact, độ nó mở rộng công phân tử ra hay là nó gói gọn phân tử lại. All of those things can affect how the gas behave, okay? Cái cách mà nó hành xử của một cái khí gas á. Well, it's very different, but in order to make life easier for calculation, we use something called perfect gas, okay? Or ideal gas. But in reality, nothing behave like these perfect gases, okay? Yeah. Right. Okay, please talk about lost perfect gas again. Lúc anh tìm hiểu về cái ideal gas law, nên là em đọc những cái law mà để cấu tạo thành cái ideal gas law là có cái Boyle's law, Carr law, với lại là Charles law, nó là gọi là Boyle's law, Charles law và Gay-Lussac law, yeah. It's called Gay-Lussac. Here. Yeah. Gay-Lussac law is basically P divided by T equal to P divided by T, you know. Cái này là định luật mà đẳng áp, cái này là V bằng nhau nè. Định luật đẳng tích. This is isovolumetric law when P and T is the concern here, but not the V. Anything else? Nó có nhắc đến cái Kelvin và Celsius. Yeah, she should. Yeah. Kelvin thì Kelvin là bằng absolute zero thì nó sẽ bằng -273 của Celsius. When the temperature is at the minus 273.15 degree Celsius, that is called the absolute zero. Okay.
Anything Em else? tìm hiểu đây thì Avogadro thì nó có ghi là V1 trên volume 1. Avogadro's law. Let's see now. Well, Avogadro law. Dạ. Xong rồi nó có ghi 1 mole nitro, giống như kiểu N2 là bằng 22,4 lít ở đây. Right. Avogadro law states that for every 1 liter of a gas, for 1 mole of gas, it's 22.4 liter. But this one, it's in 0 degree Celsius and 1 atmospheric pressure, okay? Dạ. Và điều kiện đó là dưới cái bao nhiêu độ C, vào dưới áp suất bao nhiêu nữa nha. Tại vì nếu mà em lên nhiệt độ phòng á, thì nó là 24 luôn đấy. Yeah. So when you reach 25 degrees Celsius, it's actually 24 liter for every mole of gas. Right. Anything else? Dạ, em chỉ biết trong đó thôi. Và cái em muốn đọc thêm cái Boyle's law và cái charge law thì hẳn là giống cái này phía trên đây. Yes, exactly. It's just a name. It's just different naming. Yeah. Okay. Right. So you can go to the next part now. Dạ, cái atomic structure thì cái này em xem từ cái video của thầy xong thì em thấy em hiểu là atomic structure nó sẽ gồm có 3 loại hạt, protons, neutrons với lại là electrons. Okay, try to speak in English, can you? Yeah. So, what about atomic structure now? I'm sorry? Can you speak in English now? How can you describe the atom? The atom? Nó gọi là atom nha. Yeah, atom. Yes, it's called atom. So, atom is divided into 3 parts. The first one is nucleus, which contains protons and neutrons. Neutrons. Proton is a positive charge, while neutrons has no charge, and surround the nucleus is the electron shells, which contain electrons, and electron is negative charge. Okay. And composite. Right. So you should talk about the mass of the particle as well. Cái khối lượng của từng cái tiểu thể như vậy. Like electron is like 2,000 times lighter than the proton and neutrons. Nó nhẹ hơn gấp khoảng 1946 lần á, nhưng mà thực sự cứ coi là 2.000 lần đi. Just say about 2,000 times lighter than the proton or the neutron. So neutron and protons weight almost the same. Neutron and proton. Yeah, nó nặng gần bằng nhau mà. It's weight almost the same. Yeah. Anything else? And you know, like the atom is supposed to be neutral, so the electrons and the protons like need to be equal. Yes, and what else then? cái orbitals trong đây. Yeah, you should talk about orbitals as well. What is orbital then? The electrons flying around the central of nucleus, and the distribution of the electron is not the same. Very good. So they follow different kind of orbits, just like planets flying around a star, right? Yes. Giống như là hành tinh bay xung quanh một cái ngôi sao vậy đó, nó bay xung quanh những quỹ đạo khác nhau. So different orbits around like a nucleus.
So can you describe in details like the different orbits? What do we have? So we have I think four orbits, which are S, P, D, F. The S is like the Nó là 4 loại orbitals thì đúng hơn. There are 4 types of orbitals, which is S, P, D, and F orbitals. Yeah. So the S up orbital is like the square shape. A round shape actually, nó hình tròn mà em. Yeah. It's a round shape. It's actually round shaped. Yeah. And the P is like the 8. Number 8. It looks like number 8. It looks like the number 8. It looks like the number 8. And the D and F is complicated. It's just complex, very complex. Yeah. Okay. And so when we talk about orbitals, we also talk about the electron configuration. Mm-hmm. We have a principle called off-bow. 1s, 2s, 2p, 3s, 3p. Yeah. Off-Bow's principle. Off-bow's principle. Build up. Oh, it means build up in German. Tiếng Đức, build up. Yes. So you should be able to draw that law as well. You know, draw how to what off-bow principle is used for? It's used to like write for the electron configuration of the atom. Like what kind of suborbital will come next, right? Yes. Like Okay, and about here, I think you should at least give some examples of you know, some em có elements. thể học là cái chỗ này thì tại em sợ là em quên ấy. Sorry? Bên này thì You want to read? You want to see the video this part again? yeah. Yeah, ví dụ, for example, we have chlorine. Okay, chlorine. The mass number of it is 17, and we Careful. Z number, the Z number is 17, but the mass, atomic mass is 35.5 in general, you know. Atomic number. Cẩn thận nha. Okay, I think it's better, you know, Miss Han, I think it's better from here that you spend some time to write it down, okay? Dành thời gian viết nó ra đi đến mà gather your thoughts, you know, so you can be able to describe them easier. Nó thuận miệng hơn nếu mà em dành thời gian để em viết ra đi. I think it's better that way. Okay. Alright, so you wrote the electron configuration of chlorine, yes. And so what would happen if we have bromine, for example, Br? Then we would need to get access to the D orbitals, right? So Br, it's a 50, 25. It would be much more complicated than that, right? Yes. So when we approach elements that is more than that has the atomic number more than 20, that's when the situation gets tricky, because we need the off-bow principles to know what suborbital will come next, right? Yes. Okay. So according to off-bow principles, the 4s orbital will have to come before the 3d, right? 4s nó phải nằm trước 3d. According to the off-bow principle. So what this ordering means? Mấy cái trật tự nghĩa là gì? So it means that the 4s has a lower energy level compared to the 3d. Mức năng lượng thấp hơn thôi, lower energy level.
Okay, please continue. So why do we have the up and down? So Dấu đi lên đi xuống nha, dấu đi lên đi xuống của cái electron. Since electrons are negative, so when negative and negative meet, they don't go together. Of course, they repel. Nó sẽ repel. They don't go together. They don't attract each other. Attract. Nó không có attract, nó không có hấp dẫn nhau mà nó repel, nó đẩy nhau đúng không? Yeah. They repel each other. Yes. Yes. And what else then? As is on for the, nó còn một cái rule, nó là Hund's rule nữa. Định luật của Hunt để mà viết electron á, like Hund's rule in order to fill in the electron configuration. Yep. So in Hund's rule, we need to fill the up first until they are out of stock, and then we fill the down side. Okay, but what exactly does it mean then? Kiểu như em hiểu là mình sẽ điền những cái mình viết ra những cái phúng đó rồi ấy, cái hình chữ nhật đó rồi thì mình phải điền nguyên những cái phía lên trước sau hết những cái phía lên rồi mình mới điền cái xuống ấy. Well, Hund's rule state that when writing the electrons into the electronic configuration of an atom, cần phải half fill, nó cần phải là làm sao mà điền hết một nửa trước đã. The suborbitals need to be half filled first before you can fulfill them. Nó cần phải được half fill, cần phải được điền hết một nửa trước đã rồi mới fulfill được. And also the last electron you filled in will be nó sẽ có một cái khái niệm đó gọi là cái số lượng tử, quantum number. The last electrons you fill in the electron configuration will be a quantum number, số lượng tử của nó. And you might need to talk about a quantum number as well. Have you watched that video? Yes. Of course. You should mention that one now, I think. Like for example, what is the quantum number of, let's say, chlorine? Nó là cái số lượng tử của cái electron cuối cùng em điền vô á. Cái điền thử em try to write it down and you will see what's the quantum number of that. Yes. Okay, so what do you say? So I think the quantum number of chlorine is 5. Right, nó có 4 cái số lượng tử lần mà. There are actually 4 different kind of quantum numbers. You remember them? I don't think I have watched that. Okay. Alright, so if you haven't done that, maybe just watch the video about quantum number, I think. Okay, yeah. So it's like you have to know more than you think you need to know. Mình phải biết nhiều hơn là mình nghĩ mình nên biết. Yeah. Of course, a lot of things. Thật sự là y học nói chung là học miên man luôn á, không thể nào kết thúc được cái gì luôn á. It's like there's no end to your knowledge in medicine. Now, let's spend time to talk about other kind of elements. I mean, periodic table of elements. Yeah. So the periodic table. Periodic table. And so, what is the meaning of group? So, group tells you how many electrons are there in the
in the outermost shell of an element. For example, chlorine is in group 7A. So there are 7 electrons in the outermost shell. Yes. And there are 2 groups, group A and group B. So what is the difference? So I believe that group A means that the electron configuration of these elements contain only the s and the p orbitals, while the group B, it has d and f as well. And that is about the groups. And another one is the period. So Period. Period tells you how many orbitals are there surrounding the nucleus. around the nucleus Of that particular element, right? Yes. And the transition element là những cái kim loại chuyển tiếp. I know transition elements typically it has d orbitals. Điển hình là nó có cái d orbital hoặc f orbitals. Yeah. So they have color because of that. Because when the light hits these electrons that belong to the d or f, d orbitals, they create spectrum of color. Nó sản sinh ra cái spectrum, quang phổ của các màu. Spectrum, they produce a spectrum of color. So that's why transition elements, they have colors, and it's important to know the color as well, you know, in order to differentiate them. And you know, transition elements actually important for medicine as well, because why? They are important for drugs, for vitamins, and for a lot of chemical reactions in the body. Cho nhiều phản ứng sinh hóa trong cơ thể lắm luôn á. And especially like new drugs, treatments, you know, we need transition element as well. Okay, please continue. And the periodic properties of the elements. So we have atomic radius. Yes, atomic radius. What about it? It is the distance from the center of the atom to the outermost shell. Yes, outermost shell. And so what is the trend here? So in a group, from the top to the bottom, it increase. Because, you know, like from the top to the bottom, there are more shells in the bottom, in the elements in the bottom, and which means that the atomic radius is much more larger compared to the elements in the top. And from the left to the right, the atomic radius decrease. Okay, but atomic radius, it tells the difference between the outermost shell and the radius. So you need to talk about the trends on the periodic table as well. Mình phải nói về cái xu hướng đó nha. Xu hướng tăng giảm thế nào và giải thích tại sao nữa cơ. For all of those things. Yeah, so in the period from the left to the right, the atomic radius decrease. Tôi để nhận là vì sao? Nhưng mà tại sao nó lại decrease? It's true, but why is it decreasing? What is your explanation? Like before we talk about atomic radius, we need to like have a look at the electron negativity, because for
from the left to the right, in a period, in the same period, the electron negativity decrease. It means that the electron shells, they are squeezed up. So like for the elements that in the right side, they are like squeezing up and they become smaller, which means that the atomic radius is smaller too. Okay, very good. But it means that the attractions, it's like from the left to the right, you have more and more electrons on the outermost shell, right? Yes. So it means that the attraction between that outermost shell and the nucleus is stronger, pulling the outermost shell to the nucleus. Nó kéo cái phần lớp ngoài cùng vào đến cái phần mà hạt nhân nguyên tử. Pulling the outermost shell nearer to the radius, to the nucleus, and making the atomic radius decrease. And from top to bottom. Yeah, in the same group, from the top to the bottom, the atomic radius decrease, because like let's compare hydrogen and potassium. Like potassium, they are in the fourth period, which means that they have more electronic shells, which means that the atomic radius is much more bigger than the hydrogen. They just have more shells, that's it. Yes. Đơn giản lắm, tại vì nó càng đi xuống nó càng nhiều shell thôi, thì nó càng bự thôi chứ sao. Yeah. The more shell it has, the more you go down. Anything else? The second one is ionization potential. So okay, let's definition. What is ionization potential first? Cái phần này em chưa có xem quá nên, nhưng mà em có biết ra. So I just know that from the left to the right, the ionization potential increase. Okay, ionization potential or ionization energy, năng lượng ion hóa. Yeah. It's the amount of energy required to remove an electron from an isolated 4 atom or molecule. Năng lượng cần thiết để mà loại bỏ một electron nha. Từ một cái phân tử mà biệt lập hoặc là một cái nguyên tử biệt lập. Loại bỏ nha. So basically when you are going to the periodic table, now why is it like this? Can I ever get HD? Okay. No. I need only like the. Okay. So, talking about ionization energy, yes, please continue. So I believe that to remove. Can you wait for me a second? Sure, I can let you write about it. Okay, what are you confused about? So according to the definition, so it's focused on removing electrons. Right. But looking at this picture, I see like for the elements like neutron or argon,
I believe that like they are fit in. There's like not much left to remove electrons. But Sure. why is it increased? Lý do tại sao nó đang gia tăng như vậy đơn giản lắm. The reason why it's increased is very simple. So for group 1, you have only one electron on its outermost shell, right? Yes. So it's very easy to remove one electron. Oh. So it go back to the noble gas configuration. Thì nó sẽ quay lại cái cấu hình của cái khí hiếm trước đó. It's very easy to remove that. So that's why you need very little energy for group 1. Ionization energy for group 1. Đó là lý do tại sao nhóm 1 cần cái năng lượng ion hóa rất là thấp á. But as you move on, is it easy to remove? Nhóm 2 đi, group 2. So that s orbital is already full, right? Cái orbital s đó nó đã đầy rồi. It's already full. So it's hard there to remove one electron from that to become half filled again. Cái s đó lúc đó là S2 nha. Thì bỏ ra một cái electron nó sẽ trở về là cấu hình mà half filled, mới có được fill một nửa thôi. Thì nó sẽ khó hơn nhiều. Nhưng mà khi mà qua nhóm 3 đi thì nó có một electron ở cái P thôi, right? Đúng không? Khi em qua group 3 đi, ví dụ như là nhôm chẳng hạn đi, Yeah. thì nó sẽ có là một cái electron ở cái nhóm P thôi, right? Yeah. Cho nên là loại cái electron nó ra dễ hơn. Cho nên là thực sự là nhóm 3 nó sẽ dễ loại một electron ra khỏi phân lớp ngoài cùng hơn so với nhóm 2 chẳng hạn vậy. Nhưng mà nhìn chung cái xu hướng trend nó vẫn đi lên nha. Yeah. Qua đến tận nhóm 7 đi. Thì bây giờ cái nhóm 7 nó có 7 electron lớp ngoài cùng đi. Thì xu hướng của nó rất là muốn có thêm chứ không phải là muốn loại bỏ. Nó muốn có thêm electron nữa, nó trở thành khí hiếm luôn. Chứ nó không có muốn loại bỏ ra đâu. Cho nên đó là lý do tại sao mà cần rất nhiều năng lượng ion hóa để loại bỏ một cái electron từ của cái nhóm 7 này. Yeah. Nó đơn giản vậy thôi. Còn cái nhóm 8 thì khỏi nói đi, nó đã đầy rồi, nó đã full octate, nó gọi là full octate rồi. Thì nó không hề muốn mất đi cái gì nữa, tại nó đầy rồi, nó đã bền rồi. Cho nên cái nhóm 8 là cực kỳ khó, nó cái ionization energy của nó cao lắm đó. Yeah. So basically, you need to explain each and every detail of that as well. So when you reach group 7 actually wants to receive one more electrons, so they can have the full octate or a noble gas configuration, but they do not want to lose one electron at all. That's why group 7 has a very high ionization energy. Group 8, they have a full octate already, and they don't want to lose anything at all. So very high ionization energy as well. Đó, mình phải giải thích từng nhóm nhé. It's like that. Yeah. It's better that way. Okay, from the left to the right. How about from the top to the bottom? Từ trên xuống dưới thì sao? Why is ionization energy decreases? It means that it's way easier to remove one electron from, for example, group 1, francium compared to lithium. Why? Tại sao cùng một nhóm đi, ví dụ như là francium đi, nhóm 1 đi, nó lại dễ lấy một electron ra khỏi phân lớp ngoài cùng hơn so với lithium chẳng hạn? Tại sao? Đoán xem. Nó đơn giản lắm, là tại vì cái càng đi xuống á, thì là cái bán kính nguyên tử càng lớn, right? Yeah. Tức là cái khoảng cách giữa cái phân lớp ngoài cùng và cái hạt nhân nó cũng càng lớn theo. Thì nó càng xa thì cái độ mà hấp dẫn của nó càng giảm nhiều. Tức là sao? Cái phân lớp ngoài cùng của cái francium á, nó rất là dễ vỡ, rất là mong manh. Tại vì đâu được bảo vệ đâu có được lực hấp dẫn đối với cái hạt nhân nguyên tử đâu, nhiều lắm đâu.
cho nên nó rất là dễ mất đi một electron từ cái phân lớp ngoài cùng. Nhưng mà cái lithium chẳng hạn, cái phân lớp ngoài cùng của nó rất gần với hạt nhân, được bảo vệ nhiều bởi cái lực hấp dẫn, cho nên là muốn lấy đi của nó cũng sẽ tốn nhiều năng lượng hơn. Okay, so how to explain this one? Why does the ionization energy decreases as you go down the group? As you go down the group, the atomic radius increases. Bán kính nguyên tử gia tăng. Which means that as you go down the group, the outermost shell is becoming less and less shielded or guarded. Shielding, một cái khái niệm, đó chính là khái niệm mà nó shield, nó được giống như là được cái khiên á, được chống đỡ, được shield. So basically, as you go down the group, the outermost shell becomes further and further away from the nucleus, so less shielding, less protection. So the outermost shell loses one electron easier as you go down the group, which means the ionization energy decreases as you go down the group. Okay? Yeah. Okay, nó có một cái, nó nói chung là phải giải thích sao cho nó rõ ràng ngọn ngành như vậy nha. Chứ không phải hết bừa ra được đâu. No. Okay, what's next? What do you have next then? Electron affinity. Okay, phím điện. Or the ái lực điện tử. Ái lực. Hoặc là mình còn gọi là electron negativity. Yeah, it's the likelihood of an element to attract electron to it. Like I think it reverses. It's like it's reversed to the ionization potential. So the high value of electron negativity is, the more attractive the atomic is. And we have the trend is from in the same group, it decreased from the bottom to the top, and in the same period, from the left to the right, it increased. And there are some elements we need to remember the values of electron negativity. Those are carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, chlorine, fluorine, and sodium. Yeah, có một vài nguyên tố cần phải nhớ cái chỉ số. Độ âm điện, electron, ái lực electron. So let's talk about electron affinity here. Yeah, it's keep increasing. For me, electron affinity is the same thing as electron negativity. Độ âm điện, ái lực. I mean, for me, it's the same thing. Okay, here you go. Okay, can you explain again? And why is it this way? So in the same group, from the bottom to the top, the electron affinity increase. Yes, but why? So we talk about the electron negativity is the likelihood of an element to attract electron to it. So for example, with
Basically, sorry? I think I can explain. Like, okay, try to. So in the same period, it increased. That is because, you know, for example, like the từ trên xuống dưới nó nếu mà nó increase từ dưới lên trên, tức là từ trên xuống dưới nó decrease. Yeah. Và từ tạ sang phải nó sẽ tăng. Yes, I know. Yeah. But you should explain it why it is the way it is. Những cái with the elements like in the 7th or 6th group or period. They group, okay. Nhóm 7. They are nhóm 6, nhóm 7. They are like really want like one electron to feel to become the, you know, the noble gas configuration. So the electronegativity or the electron affinity is much more like bigger than the elements in the 1 or 2 group, I think. Okay, I think it's better to just re-watch this one about electron affinity. Okay, metallic character, tính chất kim loại. Ôi, cái này dịch ra là tính chất kim loại à thầy? Yeah, metallic character, cá tính kim loại, tính chất kim loại. Yeah, metallic character. Thì là bên trái thì nó kim loại nhiều hơn, bên phải thì nó phi kim nhiều hơn ấy. Right. What is a metallic character? Basically, it's just like the more you reach the left side of the periodic table, the more it becomes metallic, and vice versa. The more you come to the right side of the periodic table, the more it becomes non-metal, phi kim. Yeah. Okay. There is a picture describe the metallic character on the internet, but I don't get it much. Can you explain it? Metallic character. This one? Yes. Let me see. Okay, I got HD now. Thì đương nhiên rồi, càng về bên trái thì là tính phi kim, càng về bên trái tính kim loại càng tăng, càng về bên phải tính phi kim càng tăng. Và nó có nói về cái vụ mà tại sao nó chéo như vậy. Bây giờ càng đi lên trên thì non-metallic, tính non-metallic càng tăng. Interesting. Tính kim loại tức là nó sẽ có những cái phản ứng hóa học điển hình của kim loại. Ví dụ bỏ vô nước một cái thì sao? Hoặc là tính phi kim thì sao? Thì nó sẽ tạo thành axit dễ dàng hơn, tính kim loại thì tạo thành base dễ dàng hơn chẳng hạn. Something like that. But I don't think people talk much about this one in textbook and such. Right. Anyway, I think there's not much to talk about in metallic character, but you should talk about like for example, trong cùng nhóm 1 đi, kim loại kiềm thọ kia, kim loại kiềm đi, thì càng đi xuống dưới thì cái reactivity, cái sức phản ứng của nó càng mạnh chẳng hạn, nó nổ tung luôn á, bỏ vô nước một phát nổ tung luôn á. Reactivity gọi là độ phản ứng.
Mức độ phản ứng của nó nặng lắm á. Bỏ cục francium vô nước nó có đúng như của bom nguyên tử rồi đó. Yeah. Okay. When you put water, francium to water, wow, don't even think about it. Oh my god, it's gonna explode so much. Má nhìn không ra đâu á. And then lithium, not so much, but sodium you put in water, they actually runs around and then they burst. Okay. Bỏ cục natri vô nước, nó chạy vòng xung quanh, xong rồi nó burst, nó bùng lên. For potassium, you put in water, they explode immediately. Nó nổ tung ngay tức khắc luôn, potassium. So basically, reactivity, you can talk about that. For group 1. Group 2, I don't think they have the same property though. They don't. But anyway, if they have metallic character, when they react with water, they should produce a basic solution. Nó sẽ tạo thành một cái dung dịch base. And if you have a non-metallic character, like for example, group 7, group 6, you should have an acidic solution. Dung dịch acid. Okay. I think that's what they meant by metallic character. Yeah. And then next one is relationship between electronic structures, position in the periodic table, and properties of the elements. Mối quan hệ giữa cái cấu hình electron, vị trí trong bảng tuần hoàn và cái tính chất của những cái nguyên tố đó. Dạ, cái này em không hiểu lắm đó thầy. Like, for example, tùy thuộc vào cái electronic structures của nó thì nó thuộc vào nhóm mấy và nó có những tính chất gì. Ví dụ như là cấu hình electron nó có một cái S1 chẳng hạn đi. Nó có S1 thôi thì nó sẽ thành nhóm 1. Và tính chất của nó sẽ là tính kim loại cao chẳng hạn. Yeah. Còn nếu mà nó là S7 đi chẳng hạn, nó là nó là S2 P5 chẳng hạn cộng ra 7 thì nó sẽ là nhóm 7 chẳng hạn, thì là tính phi kim mạnh chẳng hạn. Something like that. And if it's like S2P2 cộng ra 4 đi thì nó sẽ là nhóm 4A chẳng hạn. Nó sẽ mang tính giữa. There will be like 4A, group 4A will be like something in the middle. And then properties of the elements, and well, you can talk about whether it's metallic or is it non-metal, okay? Yeah. And then tất cả mấy cái đó, mấy cái electron configuration nó cũng ảnh hưởng đến độ âm điện, độ phiến điện gì đó, rồi năng lượng ion hóa, rồi tất cả mọi thứ nữa. I think that's it. I think. Yeah. Do you have any question for me? Not really. I think I will ask you later when I like review them. Right. I You have should. some questions. I ask a lot. Sorry. Like I'm curious and I tend to ask a lot. Don't worry. If you're curious, you ask a lot. You know a lot. Yeah, thank you. You're welcome. I'm not a typical teacher, you can see. Wow. I'm not that typical teacher, you can say. So if you ask a lot, if you ask more, I'll be glad to answer. Oh, thank you. I can see that difference in you. Of course, thank you. Well, because I think because I think very much like a European. So it's like, you know, European teachers, they are often very dedicated. Tận tụy lắm luôn á. And they would love to answer your questions well, because they know that you like to learn new things and they love to see it, you know. Yeah. So European way is actually quite how can I say, we put a lot of effort in that,
and dedication, and we love to teach. But the Vietnamese way is different. For the Vietnamese way, you need to stay silent and the teacher just keep talking, you know, I don't like it. Nó giống như không có hai chiều, không có tương tác, there's no interaction between like teachers and students. I think that's really bad. Because otherwise, how can I know if you understand it clearly, right? Yeah. Cái phương cách mình đang làm á, thực sự là một cái biến thể của cái phương pháp học Feynman techniques. So basically, mình chỉ có thể thực sự là hiểu rõ nếu mà mình có thể dạy lại cái điều đó một cách dễ hiểu. So basically, what you are doing now is I ask you to watch the video and then you explain back to me. So basically, it's interpretation or adaptation of Feynman techniques. Very popular, very efficient techniques in education. If you can explain it back in good way, you actually understand it and can apply it. Thực sự là em coi video là một lần em hấp thu, lần thứ hai em nói lại cũng là một lần em kiểm tra lại, kiểm chứng lại kiến thức. And then I give you feedback, and then you can learn the third time, and then when you watch the video again, you learn the fourth time. 4 lần học luôn. Well, it's actually much better than the traditional way of Vietnamese learning, you know. Okay, so I also really like this way of learning. Like I can search and like learn everything like actively. I think you should do that because it is 2023 already, 2023 rồi, năm 2023 rồi, trời ơi, cần học cái kiểu đọc chép ở Việt Nam là thua rồi. Thiệt luôn á. It's 2023 already, come on. Okay, you should be able to learn things online, and then you can ask people whether those information correct or not, and something like that, you know. I guide you, okay? I actually don't teach you, but I guide you, okay? Hướng dẫn thôi. Vai trò người thầy bây giờ hướng dẫn thôi, tìm nó đúng chỗ và không bị lạc đường thôi. Alright, so can you spend time to do the parts that we are missing now? Yes. Okay, remember. Okay, what's the next lesson? What would you like to learn? Next lesson? We should discuss that, you know. I think I'm gonna learn the chemical bonding and xử lý hết cái chemistry, tại vì chemistry nó thầy cảm thấy nó dễ hơn. I feel like chemistry you can deal with that way easier. So chemical bonding and nomenclature là đặt tên á, gọi tên á, mấy cái hóa học này. Oxide, hydroxide, acid và salt, muối và acid nè. Nói chung là phải nói phản ứng hóa học của nó luôn nha. You need to talk about at least a few chemical reactions of them, okay? Chemical reaction and stoichiometry là cái tính toán á, và phản ứng hóa học tính toán, tính khối lượng nguyên tử molecular mass. Atomic mass là khối lượng nguyên tử, molecular mass khối lượng phân tử. Số Avogadro number, khái niệm về mole và ứng dụng của nó. Elementary stoichiometric calculations, tính toán những cái mà bình thường trong hóa hay làm, cơ bản. Balancing simple reactions, cân bằng những phản ứng đơn thuần. Different types of chemical reaction, những loại phản ứng hóa học khác nhau. And then solutions, về dung dịch nè. Solvent properties of water, cái tính chất về cái gọi là gì ta? Dung môi, tính chất dung môi của nước, tức là mình phải diễn giải là tại sao nước lại quan trọng sự sống như vậy. Why is water so important for life? And nói chung là những tính chất của water. For example, all the water property, for example, nhiệt dung riêng chẳng hạn. Like specific heat capacity, nhiệt dung riêng
của nước nó là cái lượng năng lượng cần thiết để tăng 1 độ C của bao nhiêu gram nước đó nhỉ? Nhớ như nhiệt dung riêng của nước là 4.200 kJ trên cái gì á, I don't remember. Okay, specific heat capacity of water nè, khoảng 4.200 á, joule trên gram degree Celsius hay là Kelvin. Yeah. Tức là tăng 1 gram nước lên 1 độ C thì cần đến 4.000 hay gần 4.200 joule chẳng hạn. Hay là 1 calorie. Nhiệt dung riêng của nước lớn tức là nó sẽ làm gì? Nó sẽ giữ vững cái nhiệt độ, nó không thay đổi quá nhanh để mà các vi sinh vật, các tế bào nó vẫn sống được. They basically have a very high specific heat capacity, which means it keeps the temperature stable, okay? So that living creatures can survive well when the environment is changing quickly. You also need to talk about the fact that water can dissolve most molecules. Nước có thể làm hòa tan phần đông những cái phân tử. Thì phản ứng sinh hóa nó mới diễn ra tốt được. So biochemical reaction can happen because water can dissolve most molecules. Solubility, độ tan nè. Nó không tan thì nó không có phản hóa học được nha. It cannot be soluble, it cannot react. Thing. And then main ways of expressing solution concentration, những cách chính để mà biểu đạt cái nồng độ dung dịch. Thì mình phải nói về cái gì? Cái nồng độ và nồng độ mol nè, nồng độ phần trăm. Và còn một cái nữa đó là nồng độ molan. So we have molarity. Molarity là nồng độ mol á, molar concentration thì bằng số mol chia cho thể tích thôi. That's molarity. But we have mole percentage. Mole percentage tỷ lệ phần trăm số mol ha. Mole percent. C phần trăm á. Yeah. Mole percentage. And we have also molality. Nồng độ molan á. So basically we have this thing here. Yeah. Nồng độ molarity tức là cái cm á, thì nó bằng là số mol chia cho thể tích. Nhưng mà cái molan, nồng độ molan là gì? Nó là số mol của chất tan chia cho số khối lượng của cái dung môi nha, chứ không phải dung dịch nha, dung môi. Yeah. Cho nên thực sự nó phức tạp. Cho nên bây giờ ít người sử dụng cái nồng độ molan hơn. Mà ta chỉ xài cái molarity này thôi. Và cái mass percent, phần trăm khối lượng. Okay, so just so you know, there's different ways to express solution concentration. Actually, I think you should choose. Những cái liên kết phân tử này á, mình phải đưa ra nhiều ví dụ nha. Chemical bonding, you need to mention several examples. Yeah. Nó có cái vụ mà liên kết liên phân tử là intermolecular bonds và liên kết nội phân tử intramolecular bonds đó nha. Mình phải làm rõ được cái chuyện này. You need to make clear the different kind of bonding, okay? Intra and intermolecular bonds. Also, mấy cái vụ mà balancing cái này thì Thương Diện là mình đã biết làm rồi. Of course you know how to do this in Vietnamese classes, right? Yeah. Or maybe I think do a bit more. Mình có thể hỏi thêm về mấy cái mà mình missing ở cái phần hôm nay nha. Yeah. Like, yes. Có cái ở cái phần atomic structure đây có cái phần là isotope mà nặng. Isotope, we didn't talk about it. Isotopes. Đồng vị, isotopes. Yeah. So what is isotope then? So isotope is like
chemical elements that has the same numbers of protons and electrons, but a different number of neutrons. So, for example, we have carbon 14, carbon 13, and 12. Carbon 12. Carbon 12. Yeah, carbon 12 are on the isotopes of carbon, but it has like the different neutrons. Hoặc là another example of isotopes is uranium 235. Uranium 238, right? Yes. 238, 235, 234, 237, yeah. Yeah, something like that. So many isotopes. But what is the differences between the isotopes, like in terms of physical properties? Tính chất vật lý nó khác nhau cái gì không? Một số cái nó phóng xạ. Some isotope is actually radioactive. Tính từ radioactive mang tính phóng xạ. Tức là sao? So basically it means that these isotopes are unstable. Nó không có ổn định. They are unstable, so they decay. Nó phân rã ra. They decay slowly, you know. Phân rã rất là chậm luôn. They decay slowly and they emit radiation. Chúng phát ra phóng xạ. Nó có thể là hạt gì. You need to talk about like different kind of radiation as well, I think. Tại vì nó liên quan đến lý. It's related to physics now. Like for example, alpha radiation. Phóng xạ alpha là gì? Alpha radiation is actually helium 24. Phát ra cái hạt alpha radiation là helium 24. We have beta radiation. Nó có beta cộng, beta trừ nữa. Thật sự nó là hạt electron thôi. It's just electrons. Positive positron and electrons. Phát ra electron âm hoặc là positron là cái hạt electron dương á. And we also have gamma radiation. Gamma là cái mà phóng xạ mà nó mạnh và nó xuyên thủng nhất. So basically gamma radiation is very penetrative. Mang tính xuyên thủng dữ nhất. It's very penetrative and so it's also dangerous, okay? There might be other kind of radiation as well. Okay. So isotopes, you need to talk about isotope like why is important. Tại sao nó sinh ra isotope nhiều như vậy? Well, there are many different ways. Do you know how to answer this one? Tại sao có nhiều loại isotope như vậy? Do you know how to answer this question? No, I don't think so. Okay. Isotope exists in nature a lot. Because nothing is uniform. Không có cái gì mà nó gọi là nó đồng nhất đâu. So when the isotopes are formed, there are many different types of isotopes of the same element. Có rất nhiều cái đồng vị của cùng một cái nguyên tố. Some more stable than the others. Một số thì nó ổn định hơn những cái khác. And so they exist in different abundance. Nó hiện hữu ở cái mức độ trù phú, cái sự nhiều khác nhau, cái tỷ lệ phần trăm khác nhau. They exist in different abundance on Earth.
And and so what does it mean? You can base on isotopes to do what? We can do carbon dating, xác định tuổi của hóa thạch dựa vào carbon phóng xạ, tức là cái carbon 13.6, 14.6 á. The most important application of isotope, I think, it's carbon dating. You can identify the age of fossil based on But like how can they do that? Based on the radioactive carbon. Tại vì thường á, là bất kỳ cái sinh vật sống nào đều có carbon trên trái đất cả, thì nó đều có carbon 12.6 là bền nè, 13.6 là không bền, 14.6 không bền nè. Thì từ từ có khoảng 4.000 mấy trăm năm á, thì là một nửa cái số lượng mà cái carbon 13.6 nó sẽ mất đi, nó gọi là chu kỳ bán rã, you know. Half-life. So half-life is basically the time necessary for half of the original substance to decay or to disappear. Okay? So based on that, we can calculate or we can measure, có thể đo lường được the amount of radiation coming out from fossils to see how long the fossil has the person has died, like how many thousand of years or how many million of years, dựa vào cái số lượng phóng xạ mà nó phát ra trong một phút từ một cái phóng xạ. Thì đương nhiên rồi, nó càng già thì cái số lượng mà isotope 13.6 nó càng ít lại, you know. Thì mình dựa vào công thức thôi, mình sẽ biết được là cái tuổi của cái tuổi xấp xỉ của cái hóa thạch đó. So the older the artifact or the older the artifact or the fossil is, the less radioactive element it remains, you know, remains. So based on that, you can find the age of the fossil, but it's only approximation, okay? Nó là một cái sự mà xấp xỉ, approximation, một sự xấp xỉ thôi. It's nearly impossible to get like exact date, you know. Khó mà biết được cái niên đại chính xác lắm. Well, and nhưng mà tại sao lại dùng cái phương pháp này? Tại vì cái vụ mà radioactive decay á, sự phân rã phóng xạ, nó không có phụ thuộc vào môi trường, nó không có phụ thuộc vào gió và khí, nhiệt độ, áp suất hay gì cả, nó cứ decay thôi và nó rất là đều. So basically, radioactive decay does not depend on the environment. It does not depend on the temperature or pressure or the condition of the fossil. It just decay very evenly. Rất đều, very evenly. That's why we can use it. We can depend on it, you know. Nó phán đoán được, cho nên là mình mới dùng nó mới gọi là reliable methods, một cái phương pháp mà nó đáng tin cậy. And isotope thực sự cũng quan trọng trong việc chữa bệnh. Isotope is important for treating diseases. Ví dụ như là ung thư tuyến giáp đi, người ta dùng cái iodine 131 á. Like for thyroid, for example, thyroid cancer, we can use iodine 131 radioactive to cure thyroid cancer.
Well, and also other isotopes can be helpful as well. We can use them hình như ở trong xạ trị thì phải. Yeah, radiotherapy. Xạ trị. Còn hóa trị là cái gì ta? Chemotherapy. Well, a lot of new things today. You know a lot of things. Oh, wow, I'm a pharmacist, that's why. I'm always. Because I'm a pharmacist. I graduated from Debrecen University in Hungary. Wow. Tôi dược sĩ mà trời ơi. Tốt nghiệp 10 năm rồi nhưng mà of course I still know a lot, I think. Well, We're so lucky to have a chance to learn with you. thank you. Oh well, it's good that you Google and then Google show you to me, I think. Dạ. Mà con thấy học giờ này thầy có ăn đồ có tiền không thầy? Tiện mà, ổn mà, it's okay, I think. Dạ. Don't worry about it. All right, I think that's all for today. Do you have any more question? No, not really. Okay, I think cái isotope mình có thể nói về nhiều cái nguyên tố khác được nha. Nó có mình có thể search để mà mình nói thêm về nó cũng được nha. Yeah. Like cesium, cái nguyên tố cesium á, hình như nhớ là nó dùng cho cái gì quên mất tiêu rồi. Cesium, for example. Application cesium 137. Nhớ là mấy cái nguyên tố phóng xạ này cũng dùng trong y học nhiều lắm. Yeah. And medicine. Okay, maybe you need to know one more thing. A very interesting study on radium. You know this one, radium? Radium is it's a radioactive metal, một kim loại phóng xạ, and it has the color green, okay? Cái màu xanh rất là ma mị luôn. Radium. And it glows in the dark. It glows in the dark. Nó tỏa sáng trong bóng đêm, cho nên là mình nó dùng để mà làm mấy kim đồng hồ nhé. It glows in the dark, so we use it as we paint it on the needles or on the numbers of our watches or clocks, so we can see them at night easily. Thầy, cái này không phải là nguy hiểm hả thầy? It's dangerous, of course it's dangerous, very dangerous. Just a piece of history. Ngày xưa lúc mà người ta chưa biết được là cái tác hại của mấy cái phóng xạ này nhiều á, người ta cứ nghĩ là radium mấy cái đẹp này á nó tốt sức khỏe. Xong rồi có cái thời 1930 mấy người ta còn bỏ vô trong mỹ phẩm, bỏ vô trong thực phẩm, người ta nghĩ rằng uống mấy cái đó vô nó sẽ tốt sức khỏe, sẽ trường sinh bất lão. Nhưng một thời gian sau ung thư, quá trời ung thư luôn, khối u quá trời luôn. Đặc biệt mấy cô gái mà làm việc trong những xí nghiệp mà để vẽ lên mấy cái mặt đồng hồ nè bằng mấy cái dung dịch có chứa radium chloride đó, RDCl2 á. Một thời gian sau đó họ bị ung thư, khối u quá trời luôn, họ chết rất đau đớn, cái hàm muốn rớt ra luôn á. Well, you need to know these stories of radium girls, okay? You maybe watch a video about it. Có phim về nó luôn mà. Here, you can see a movie about it. Radium girls. Here. You should watch that, okay? Nó cái dung dịch đó, thấy không? Cái cách mà họ vẽ nè, nó hay liếm đó. Trong một thời gian xong rồi sau khi họ nghỉ việc á, họ vẫn bị ảnh hưởng. Of course. Cái phim này rating là 6.3/10, thực sự thầy nghĩ là nên coi đi. I think you should watch it. It's a good movie to watch. Mặc dù là nó rất kinh khủng, but it's actually quite terrible, you know. Nó nói đến là cái chuyện thiếu kiến thức của con người hồi xưa gây ra những hậu quả như thế nào á.
Okay. Okay, that's it, I think. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.